một người đàn ông trong chuyến nghỉ dưỡng tại một khách sạn cổ kính, đã vô tình khám phá ra một bí mật rùng rợn, được che giấu suốt hàng chục năm qua. Đây là bộ phim kinh dị vừa mới ra mắt, đã nhanh chóng trở thành một trong những bộ phim ám ảnh nhất năm 2026. Đặc biệt chống chỉ định với những ai sợ bóng tối, hoặc đang ở nhà một mình lúc nửa đêm. Nếu đã chuẩn bị sẵn sàng, hãy bắt đầu vào thôi nào. Nhân vật chính của bộ phim là Bauman, một nhà văn tiểu thuyết nổi tiếng, sở hữu rất nhiều tác phẩm đình đám trên thị trường. Bauman sống một mình trong một căn hộ tại Washington. Mỗi ngày anh chỉ vùi đầu vào máy tính để viết lách. Bố mẹ anh đã qua đời từ rất lâu, khiến căn nhà luôn chìm trong không khí cô đơn lạnh lẽo. Vì muốn thay đổi tâm trạng, Bauman quyết định một mình đi nghỉ dưỡng tại một khách sạn cổ kính nằm ở vùng ven đất nước Ireland. Điều đặc biệt là đây cũng là nơi mà năm xưa, bố mẹ anh đã chọn để đi tuần trăng mật với nhau. Vừa đến nơi, Bauman nhìn thấy xác một con dê nằm ngoài cửa, như báo hiệu một điều không lành. Gã thợ vườn tên Fergan bảo rằng những con dê thường đến đây để quậy phá, nên ông ta không còn cách nào phải bắn chết chúng. Đi vào khách sạn, Bauman gặp được ông Cap, một ông lão già nua và cũng là chủ nhân của khách sạn. Ông ta có một người con rể tên là Malcolm, là nhân viên lễ tân. Cậu ta là một người vui vẻ nhiệt tình, khi biết Bauman là nhà văn nổi tiếng thì rất hào hứng, còn định tặng anh những đãi ngộ dành cho khách VIP. Tuy nhiên Bauman đều từ chối vì lần này đến đây không phải để vui chơi, mà vì một lý do vô cùng đặc biệt. Trưa hôm đó Bauman đến một gốc tay to trong rừng, địa điểm mà trước đây bố mẹ anh từng chụp ảnh kỷ niệm, và lặng lẽ rải phần tro cốt của bọn họ xuống gốc cây, như một lời chào tạm biệt sau cùng. Trên đường quay về khách sạn, Bauman tình cờ phát hiện thêm xác một con dê. Gần đó là một người đàn ông nghiện rượu tên Jerry, sống một mình ở túp lều tranh gần đó. Ông ta vui vẻ chào hỏi Bauman, còn tặng anh một chai rượu để nhâm nhi. Tối trở về khách sạn, Bauman đến quầy bar để uống vài ly. Nữ phục vụ tại đây là một cô gái trẻ tên Fiona. Bauman tâm sự với cô ta về cuộc sống và công việc của mình. Mẹ của anh qua đời từ khi anh còn nhỏ, bà ấy bị một kẻ côn đồ dùng súng bắn chết. Kể từ đó, bố của anh cũng ngập trong bia rượu đến khi ông lìa đời vài năm trước. Trong lúc nói chuyện, Bauman chợt nhớ ra lúc lên nhận phòng, đã thấy một căn phòng đặc biệt được gọi là phòng trăng mật. Có vẻ như trước đây, bố mẹ anh đã từng ở căn phòng đó. Tuy nhiên Fiona bảo rằng, phòng trăng mật đã bị khóa từ nhiều năm trước. Ông chủ bảo có một mụ phù thủy bị nhốt bên trong, và ông ta phải phong tỏa để mụ ta không thể thoát ra. Bauman nghe những lời này bán tín bán nghi, nhưng một ông lễ tân tên Albi đã đến, và kể lại trải nghiệm của mình. Hôm đó khi đang đứng trước chỗ thang máy dẫn lên phòng trăng mật, bỗng ông ta nghe thấy một tiếng động lạ phát ra trong bóng tối. Khi dọi bật lửa vào quan sát, bất ngờ gương mặt một người đàn bà quái dị hiện ra ngay trước mắt. Sau khi kể xong, Fiona đưa cho Bauman xem một quyển sách. Trong đó hướng dẫn cách để đối mặt với một phù thủy, chính là vẽ một vòng tròn bằng phấn màu trắng xung quanh bản thân. Anh không tin những thứ này có thật trên đời, tuy nhiên cũng giả vờ chăm chú lắng nghe. Tối hôm đó, trong lúc đang dọn dẹp, Fiona phát hiện bức ảnh và máy ghi âm của Bauman để quên trên bàn. Cô mang lên phòng định trả lại, nhưng gõ cửa mãi vẫn không thấy ai ra mở. Nghi ngờ có gì đó bất thường, Fiona bèn yêu cầu Albi cầm chìa khóa đến mở cửa. Khi bước vào bên trong, bọn họ kinh hãi khi thấy Bauman đang treo lơ lửng giữa trần nhà. Anh ta nhanh chóng được đưa đến bệnh viện, may mắn do phát hiện kịp thời nên vẫn giữ được tính mạng. Thì ra Bauman đã lên kế hoạch tự kết liễu cuộc đời mình, để chấm dứt nỗi cô đơn và bất hạnh sau khi bố mẹ qua đời. Vài tuần sau khi được xuất viện, anh ta đã quay trở lại chỗ khách sạn. Tuy nhiên đang vào mùa thấp điểm, nên từ ngày mai, nơi này sẽ đóng cửa một thời gian. Bauman hỏi cậu lễ tân Malcolm, địa chỉ nhà và số điện thoại của Fiona, vì muốn gặp cô ấy để nói lời cảm ơn đã cứu sống mình. Tuy nhiên Malcolm bảo rằng Fiona đã mất tích, 2 ngày sau khi anh nhập viện, đến nay vẫn chưa có tung tích. Có người đã nhìn thấy cô gái nói chuyện với lão Jerry sống trong rừng, một đêm trước khi cô ấy mất tích. Tuy nhiên sau đó đến lượt ông lão cũng biến mất không dấu vết. Cảnh sát đã tìm kiếm khắp nơi nhưng không thấy dấu vết hai người họ. Gã thợ vườn Fergan thì cho rằng Fiona có thể đã bị Jerry sát hại, do hắn từng bị nghi ngờ giết vợ mình vài năm trước. Bauman hỏi về căn phòng trăng mật trên lầu, nghi ngờ có thể Fiona đang ở trong đó. Tuy nhiên Fergan cho biết chìa khóa duy nhất của căn phòng là do ông chủ giữ, và tỷ lệ Fiona bị kẹt trong đó là hầu như không thể. Nhìn thấy Bauman có vẻ tò mò, Fergan khuyên anh tốt nhất nên ra sân bay để về Mỹ. Mặc dù vậy, nhìn thấy ân nhân vừa cứu mạng mình mất tích, khiến Bauman không thể ngồi im mà quyết định sẽ đi tìm cô gái. Anh sau đó đi vào rừng thì bất ngờ gặp được lão Jerry. Ông ta phủ nhận việc giết Fiona, ngược lại còn kể cho Bauman một thông tin bất ngờ. Cách đây 2 ngày, ông ta đã lẻn vào khách sạn lúc nửa đêm để trộm vài lọ thuốc. Trong lúc chuẩn bị rời đi, bất ngờ nhìn thấy chuông của phòng trăng mật rung lên. Vừa ngước nhìn xuống, gương mặt đáng sợ của Fiona đã hiện ra trước mắt. Jerry cho rằng đó là hồn ma của cô gái, đang gợi ý ông ta lên căn phòng đó để tìm mình. Jerry vì thế đã đến nhà ông chủ khách sạn, và thành công cướp được chìa khóa phòng trăng mật, định tối nay sẽ lẻn vào đó để kiểm tra. Bauman cảm thấy nghi ngờ lời nói của người đàn ông, tuy nhiên vẫn quyết định sẽ đi theo ông ta. Thế là tối hôm đó, cả hai chờ đến khi người nhân viên cuối cùng rời khỏi khách sạn, đã nhanh chóng lẻn vào bên trong. Jerry muốn thủ sẵn một cây nỏ để phòng thân, nên đã một mình đi vào nhà kho đằng sau. Bất ngờ gã thợ vườn Fergan đã mai phục sẵn, tấn công khiến ông ta nhanh chóng bất tỉnh. Hắn sau đó gọi điện cho cảnh sát, thông báo đã bắt được nghi phạm và sẽ giải hắn đến trụ sở. Bauman may mắn đã trốn kịp lúc nên không bị phát hiện. Sau khi chiếc xe vừa rời đi, bất ngờ tiếng chuông căn phòng trăng mật reo lên, giống hệt lời mà lão Jerry đã nói.
Cầm chìa khóa trên tay, Bao Mừng một mình tiến lên đó để kiểm tra. Anh ta đi vào chiếc thang máy đặc biệt, dẫn đến phòng trăng mật nằm tách biệt với phần còn lại của khách sạn. Bên trong nội thất cũ kỹ và dơ bẩn, như thể đã lâu chưa được dọn dẹp. Nhìn một vòng không thấy dấu vết của Fiona, Bao Mừng chán nản bèn nằm xuống giường và ngủ thiếp đi. Trong giấc mơ, anh quay lại ký ức lúc mình 10 tuổi, đang xem chương trình truyền hình yêu thích. Khi đó vì tò mò, nên Bao Mừng đã thử mang cây súng của bố ra nghịch và vô tình đã bóp cò. Lúc này sự thật dần hé lộ, rằng anh ta chính là người đã bắn chết mẹ mình năm xưa. Bao Mừng sau đó tỉnh lại, nhìn thấy cậu lễ tân Malcolm đang ở trước mặt. Nhận thấy bản thân đã tự ý lẻn vào khách sạn khi chưa được phép, Bao Mừng xin lỗi và hứa sẽ rời đi. Tuy nhiên vừa ra đến trước căn phòng, anh chợt phát hiện một ô cửa bị khép hờ gần đó. Malcolm bảo rằng đó là thang máy đặc biệt dẫn xuống tầng hầm của khách sạn. Tuy nhiên nó từ lâu đã bị hỏng và không còn hoạt động. Cảm thấy tò mò, Bao Mừng thử bấm nút khởi động thang máy. Bất ngờ xác của Fiona hiện ra ngay trước mắt. Bao Mừng chưa kịp hoang mang, gã lễ tân đã ngay lập tức lấy chìa khóa phòng rồi bỏ chạy, nhốt anh ta lại bên trong. Lúc này Bao Mừng mới bàng hoàng nhận ra rằng gã lễ tân chính là hung thủ của vụ án. Bên cạnh xác của Fiona còn có một chiếc máy ghi âm, nơi cô tiết lộ toàn bộ sự thật. Thì ra cô đã có thai đứa con trong bụng với Malcolm. Hắn khi biết được sự việc, sợ rằng sẽ đến tai bố vợ, cũng là ông chủ khách sạn, nên đã bí mật ra tay với cô gái. Sau khi cho cô uống thuốc ngủ, Malcolm đã đưa cô vào phòng trăng mật và thả cô xuống bên dưới tầng hầm để xóa mọi dấu vết. Bao Mừng nhận ra Fiona đã chết vì đói và khát khi không có ai bên cạnh. Và giờ đây đến lượt anh cũng sắp trở thành nạn nhân kế tiếp. Lúc này ở chỗ ông lão Jerry, khi tỉnh lại đã thấy bản thân đang ở trên xe của Fergan. Biết rằng bản thân sắp bị đưa đến đồn cảnh sát, Jerry bèn vội cắt dây chói, sau đó không suy nghĩ bèn nhảy ra bên ngoài lúc xe đang chạy. Quay lại phía Bao Mừng, vẫn đang cố gắng tìm cách thoát khỏi căn phòng, thế nhưng hoàn toàn vô vọng. Trong lúc tâm trí còn đang rối bời, anh bất chợt rơi vào ảo giác, nhìn thấy đèn căn phòng bỗng dưng chợt tắt. Chiếc tivi gần đó tự động bật mở. Trên màn hình là chương trình truyền hình năm xưa anh yêu thích. Tuy nhiên nhân vật trên đó như thể đang nói chuyện với Bao Mừng, còn đổ lỗi cho anh đã gây ra thảm kịch, đã khiến bố mẹ mình phải chết. Sau một lúc ngồi im suy nghĩ, Bao Mừng cuối cùng đã lấy lại bình tĩnh. Nhìn thấy chiếc thang máy dẫn xuống tầng hầm, anh quyết định sẽ thử xuống đó để tìm lối thoát. Bao Mừng sau đó sử dụng một chiếc đồng hồ đặt trước chỗ nút bấm thang máy. Cứ cách một tiếng nó sẽ gõ chuông và sẽ giúp chiếc thang máy tự khởi động mà không cần điều khiển. Sau khi đã chuẩn bị xong xuôi, Bao Mừng ngồi lên thang máy và từ từ di chuyển xuống tầng hầm. Khi đến nơi, đập vào mắt là một đường hầm dài tối tăm u ám. Phía trên trần nhà còn treo rất nhiều chìa khóa. Bao Mừng đi một vòng nhưng không thấy gì bất thường, bèn chán nản quay lại chỗ thang máy, chờ nó tự khởi động để đưa mình lên. Thế nhưng vừa lúc đó, giọng nói của Fiona lại phát ra trong máy ghi âm, bảo rằng cảm thấy có ai đó đang ở dưới tầng hầm. Ngay sau đó là tiếng hét đầy kinh hãi của cô gái. Bao Mừng giật mình nhìn vào khoảng tối ngay trước mặt, thì đập vào mắt là một người đàn bà đang từ từ tiến lại gần anh. May mắn lúc đó chiếc đồng hồ phía trên đã khởi động lại thang máy. Bao Mừng thoát chết trong gang tấc, nhưng khi vừa thoát khỏi đó, nhìn xuống cái lỗ thì khiếp đảm, khi thấy người đàn bà kia đang từ từ bò lên. Biết rằng đó chính là mụ phù thủy mà Fiona đã đề cập lần trước. Bao Mừng bèn áp dụng phương pháp trong cuốn sách, vẽ một đường tròn bằng phấn trắng xung quanh chiếc giường. Mụ phù thủy sau đó đã phá cửa xông vào, nhưng mụ ta chỉ đi xung quanh đường tròn mà không thể tiến xa hơn. Sáng hôm sau, gã lễ tân Malcolm đã quay trở lại khách sạn để kiểm tra. Tại đây hắn phát hiện lão Jerry đang bị thương, ngồi một mình trước chỗ thang máy. Ông ta bảo Bao Mừng đang ở trên phòng trăng mật và mình phải lên đó để cứu anh ấy. Tuy nhiên Malcolm liền nói dối rằng tối qua đã tự mình đưa Bao Mừng rời khỏi khách sạn để ra sân bay. Lão Jerry nghe vậy thì cũng tin thật. Lúc này Bao Mừng vừa tỉnh lại, nhìn xung quanh thì thấy mụ phù thủy đã biến mất. Anh ta ngó ra cửa sổ, nhìn thấy xe của lão Jerry bên dưới thì vô cùng vui mừng, bèn bấm nút khiến chiếc chuông dưới quầy lễ tân reo lên. Tuy nhiên lúc này Jerry đã ra ngoài xe định rời đi, hoàn toàn không nghe thấy âm thanh phía trong. Malcolm thở phào nhẹ nhõm, nghĩ rằng đã qua mặt được Jerry, thì bất ngờ ông ta lại xuất hiện. Thì ra Jerry nghi ngờ Malcolm đã nói dối, muốn biết lý do vì sao hắn lại đến khách sạn vào lúc sáng sớm, khi nó đang tạm dừng hoạt động. Malcolm chưa biết phải trả lời thế nào, thì tiếng chuông gần đó lại vang lên. Biết rằng Bao Mừng đang bị nhốt trên lầu, lão Jerry cầm rìu đe dọa, yêu cầu Malcolm đưa chìa khóa phòng trăng mật, sau đó một mình đi vào trong thang máy. Malcolm lúc này nghĩ ra một kế hoạch, định sẽ đốt cháy cả khách sạn để giết chết tất cả và phi tang chứng cứ. Hắn cầm cây nỏ đuổi theo Jerry. Ngay khi người đàn ông vừa bước vào căn phòng, lập tức liền ăn ngay một mũi tên vào đầu chết ngay lập tức. Malcolm sau đó chạy đến bên cạnh cái xác để lấy lại chiếc chìa khóa. Thế nhưng trong lúc loay hoay, hắn đã vô tình lấy nhầm chìa khóa xe của ông lão, do đó cũng không thể mở được thang máy. Sau khi quay lại, thì phát hiện Bao Mừng đã lấy chìa khóa phòng bỏ trốn. Gã lễ tân đi kiểm tra, nhìn thấy anh ta đã chui vào cái lỗ để xuống tầng hầm. Lúc này ngọn lửa dưới sảnh đang từ từ bùng lên. Malcolm đề nghị Bao Mừng giao chìa khóa, rồi cả hai sẽ cùng nhau rời khỏi khách sạn. Tuy nhiên anh biết rõ đây chỉ là trò lừa bịp của hắn ta. Đang đứng dưới hầm, chợt đằng xa có tiếng động đang từ từ tiến lại gần. Bao Mừng sợ hãi định vẽ thêm một vòng tròn dưới chân, nhưng bất ngờ mụ phù thủy đã đứng ngay sát bên. Một lát sau, Malcolm cũng xuống tầng hầm để tìm Bao Mừng. Hắn nhìn thấy chiếc chìa khóa được treo trên trần nhà, vội chạy đến gỡ nó xuống. Nhưng chỉ trong một khoảnh khắc, một sợi xích đã quấn chặt lấy tay của Malcolm và trói hắn lại.
thì ra đó chỉ là cái bẫy của mụ phù thủy. Mụ ta nở nụ cười quỷ dị, từ từ lôi Malcolm đến chỗ của Bowman đang ngồi. Anh ta hai tay lúc này cũng đang bị trói. Trong lúc định sẽ buông xuôi tất cả, chợt hồn ma người mẹ đã mất năm xưa xuất hiện. Bà ta cất giọng nói hiền lành, bảo rằng bà tha thứ cho mọi lỗi lầm của Bowman, còn khuyên anh phải mau rời đi, không được ở lại nơi này. Bowman lúc này bỗng phát hiện trong túi áo khoác có một con dao, chính là thứ mà Fiona đã dùng để cắt sợi dây thừng cứu anh lần trước. Mụ phù thủy sau đó từ từ mở cánh cửa cuối đường hầm, hiện ra đằng sau là hàng chục đứa con của mụ đang chờ được ăn. Malcolm kinh hãi cố bỏ chạy, nhưng sợi xích nhanh chóng kéo hắn về phía những con quỷ. Bowman cố dùng dao cắt sợi xích trên tay, may mắn cuối cùng đã thoát được kịp lúc. Anh ta sau đó một mạch leo lên thang máy để thoát khỏi tầng hầm. Bowman phát hiện xác của Fiona lúc này, hai mắt cũng đã nhắm, như thể đã trút được hết gánh nặng. Kẻ ác rồi sẽ phải đền tội, những linh hồn bất hạnh cũng đã tìm thấy sự bình yên. Khi ngọn lửa đang dần nuốt chửng khách sạn phía sau, thì Bowman lần đầu tiên sau nhiều năm, lại có ý chí mong muốn được sống hơn bao giờ hết. Bộ phim đến đây cũng đã kết thúc. Bạn có suy nghĩ gì sau khi xem, hãy để lại bình luận bên dưới. Đừng quên nhấn like, đăng ký kênh để không bỏ lỡ những bộ phim hấp dẫn sắp tới. Xin cảm ơn và chào tạm biệt.